Tức muốn chót luôn. Chỉ thiếu một chút xíu. Thiếu có một tẹo thôi. Ai đá mà sao không đá về phía tôi chứ? Tiểu Ngư không thèm để ý. Thi Tình nói với Hà Trác Vũ, anh đi làm việc đi, tôi đi dạo thêm chút. Tôi đi dạo tiếp đây. Không được, tôi phải đi cùng cô. À đúng rồi, còn một con ốc mọc trái nữa. Nhất định không để người khác tìm được trước. Cả hai vợ chồng đều không để ý. Bất chợt có người đi tới và định rời đi một cách vội vàng. Hai người nhận được rất nhiều sò và qua ở đống đá ngầm. Đột nhiên, Tiểu Anh thấy ở khe đá không xa có một con ốc biển trắng to đùng. Thi Tình thỉnh thoảng để ý, liếc nhìn Tiểu Vân một cái, thấy khoảnh khắc của Tiểu Vân như bị đóng băng. Cậu ấy nhìn sang, mắt sáng rực lên. Ốc biển siêu to. Con ốc trong mơ của tôi, có viên ngọc trai to bự. Thi Tình chạy vội tới. Tiểu Vân thấy cô chạy cũng lập tức nhảy lên đuổi theo. Còn nói chuyện đạo đức nữa không? Rõ ràng là muốn cướp mà. Hà Trác Vũ thấy Tiểu Vân xách thùng nước, nhảy nhót trên đá ngầm, chạy mà người cứ lắc lư. Anh lo đến thót tim. Nếu mà lảo đảo thế này, ngã bị thương thì khổ. Tiểu Vân nhảy vài bước đã đến trước con ốc. Ôm luôn con ốc lên, hi hi, đồ tốt đây. Nặng ghê. Tiểu Vân ôm con ốc, nhìn Thi Tình đầy khiêu khích. Thi Tình chậm một bước, vội quá, chân trượt một cái. Đầu gối bị va đau điếng, cảm giác đau rát lan khắp người. Nhưng cô không kịp xem xét, vội vàng đứng dậy. Tiểu Vân, con ốc vương miện đó là của tôi. Tôi thấy nó trước. Thấy trước là của cô à? Tôi còn thấy cô nữa đó. Thế cô cũng là của tôi sao? Con ốc này tôi phát hiện từ nãy rồi. Chỉ vì nó nặng quá, chưa nhặt thôi. Định lát nữa quay lại nhặt. Anh Năm, con ốc này là của tôi. Tiểu Vân lấy con ốc của tôi, hừ. Đừng gọi anh Năm gì cả. Dù cô gọi anh ấy là chồng cũng vô ích. Dù ông trời có đến, con ốc này vẫn là của tôi. Gì mà gọi chồng? Lời này là nói bừa được sao? Tôi là chồng của ai? Cô ấy không biết à? Nói linh tinh gì thế? Cô chạy gì chứ? Không biết nguy hiểm sao? Mặt trắng này muốn cướp ốc của tôi không chạy sao nổi. Không chạy thì tôi ngốc à? Anh Năm, con ốc này thật sự là tôi thấy trước mà. Phải là của tôi chứ? Thấy trước là của cô à? Theo ý cô thì tôi là người đến bãi biển này sớm nhất. Vậy cả hải sản ở đây đều là của tôi hết. Cô nhặt cái gì mà nhặt? Ai nhặt được thì là của người đó. Đừng vô lý nữa. Nói xong với Trác Vũ, không để ý nữa. Thi Tình, đi thôi. Lần sau đừng chạy. Chỉ là một con ốc thôi mà. Ngã một cái thì không đáng đâu. Thi Tình nhìn Tiểu Vân được Trác Vũ dìu đi, lẩm bẩm đầy vẻ quan tâm ai. Rõ ràng tôi được sống lại, có siêu năng lực, mơ thấy tương lai. Sao vẫn chậm hơn Tiểu Ngư một bước? Ông trời lúc nào cũng bất công với tôi. Thi Tình nhìn Hà Trác Vũ một tay xách thùng, một tay dìu Tiểu Ngư ngoan ngoãn, lòng càng thêm không cam tâm. Hà Trác Vũ sẽ là chồng tôi. Tôi gọi chồng sẽ gọi đường hoàng, chính đáng. Đúng lý hợp tình. Thi Tình nhớ lại giấc mơ Hà Trác Vũ cứu mình khỏi cơn sóng dữ. Cô nhìn biển cả sóng cuộn, bước tới. Bên kia, Tiểu Vân lại nhặt thêm vài con qua. Trác Vũ và Tiểu Anh luôn theo sau. Sao anh cứ đi theo tôi hoài? Tách ra nhặt đi. Nhặt xong nhanh về nhà. Trời sắp tối rồi. Qua lạnh lắm. Ăn nhiều không tốt. Đồ vô lương tâm. Tôi sợ cô ngã nên mới đi theo. Thật là một cô nàng không làm người ta yên tâm. Tiểu Anh cẩn thận bước tới, phát hiện một thứ, một con tôm đỏ ló ra từ khe đá. Tiểu Vân nhanh tay chộp lấy và kéo nó ra. Tôi bắt được con tôm hùm. Là tôm hùm đây. Phen này ngon rồi. Thịt tôm hùm chắc, mềm mịn, hương vị thơm ngon đậm đà, na ná như tôm rồng, nhưng thịt nó mềm hơn tôm rồng, tinh tế hơn chút. Món này đắt không anh? Ừ, hôm nay nhặt được nhiều tôm thế. Con tôm to này để lại nếm thử cũng được. Tiền kiếm mãi không hết. Đến lúc hưởng thụ thì phải hưởng thụ chút. Đi thôi. Tiểu Vân vẫn không nhịn được, liếc nhìn xung quanh. Ồ, hay quá. Cô thấy sóng đánh vào đá ngầm. Một vệt trắng lóe lên rồi biến mất. Chỗ đó có gì kìa? Tiểu Vân nói rồi bước tới.
Đừng qua đó, nguy hiểm. Không sao, tôi không đến gần. Nhìn kìa, cá đai. Cá đai răng sắc lắm. Dù giờ nó đã yếu, nhưng vẫn không nên coi thường. Để tôi, cô đừng qua. Hà Trác Vũ một tay nắm đầu nó, một tay giữ thân nó. Tiểu Anh mở thùng cho Trác Vũ bỏ cá vào, ném thẳng con cá đai vào thùng. Con cá đai này to và dài ghê, chắc phải chục ký. Hai người quay về, Tiểu Vân vẫn chưa chịu thôi, vừa đi vừa ngó nghiêng từ phía. Đột nhiên, từ xa vọng lại tiếng kêu, cứu người. Có người bị sóng cuốn đi rồi. Tiểu Vân đã thấy một bóng người chìm nổi trong sóng. Hai người vội chạy về phía đó. Đầu gối đau nhói, máu chảy không ngừng. Ái, hóa ra ở bãi biển đã có người giỏi bơi, đang xuống nước cứu người. Quay lại bên Tiểu Vân, đầu gối và mắt cá đều chảy xước, máu chảy ròng ròng. Để tôi xem có bị trẹo không. Hà Trác Vũ nhẹ nhàng nắm mắt cá và cẳng chân cô, khẽ cử động thử. Thấy khớp không sao. Yên tâm, anh liếc nhìn biển. Lúc này, một người dũng cảm đưa bóng người trắng đó lên bãi cát. Mấy người xông lên, nhanh chóng kéo người vào chỗ an toàn. Tôi cõng cô về trước. Không sao, chỉ chảy ra thôi. Tôi tự đi được. Anh xách đồ đi. Hà Trác Vũ một tay xách đồ, đi đến trước mặt Tiểu Vân, vung tay bế luôn cả người cô lên, bước đi về phía trước. Tiểu Vân hoảng ôm chặt cổ anh, mặt đỏ bừng. Anh làm gì thế? Tôi tự đi được mà. Thả tôi xuống mau. Mọi người thấy hết rồi. Ngồi yên, đừng lộn xộn. Chỉ cần cô không quậy, chẳng ai nhìn chúng ta đâu. Vì mọi người đang nhìn Thi Tình, chẳng ai để ý họ. Thi Tình được kéo lên bãi cát, lòng còn sợ hãi. Anh Trác Vũ, cảm ơn anh ai. Nói xong, cô ngẩng đầu nhìn, chẳng thấy bóng dáng Trác Vũ đâu. Cô tìm kiếm khắp nơi. Rồi thấy anh một tay xách đồ, một tay bế Tiểu Vân đi về nhà. Anh ấy không cứu tôi, thật đáng chớt. Hà Trác Vũ bế Tiểu Vân thẳng về nhà. Không cần bôi thuốc, để dành bôi lên tay cô. Hà Trác Vũ không nói gì, lấy lọ thuốc như không cần tiền vậy, rắc lên vết thương ở đầu gối và mắt cá của Tiểu Vân. Tôi ra bãi biển bán tôm đây. Cô ở nhà ngồi yên, đừng chạy lung tung nhé. Bán hết mấy thứ giá trị trong thùng đi, nhưng còn ốc ngọc trai và ốc vương miện thì đừng bán. Tôi muốn thử mở xem có ngọc trai không hì. Trời vừa sẩm tối, anh Năm, họ kéo về 2 sọt tôm. Không ai mua à? Hôm nay người bán tôm đông, chỗ thu mua trả giá thấp quá. Anh Năm bảo mang về phơi khô bán. Phơi khô cũng chẳng được bao nhiêu. Hay là mình thu mua luôn tôm của người trong làng? Ý của Tiểu Vân trùng với anh Năm rồi. Anh Năm đã nói với vài nhà rồi, thu mỗi cân hơn chỗ thu mua 5 xu. Thu hết thì tốn một khoản lớn đấy. Tiền chưa kiếm được, lại phải chi thêm 5 xu một cân để mua của người khác. Anh chàng phá gia chi tử này hào phóng thật. Không kiếm được tiền thì sao? Không sao, làm tốt là kiếm lại được. Đúng đó, phơi thêm ít cá khô, những lúc không ra biển thì mang đi bán. Thi Tình, cô lo gì nhiều thế? Tiểu Anh mang con ốc to và qua lớn về nhà. Lát nữa có người đến bán tôm, nếu bị ai tiện tay lấy mất thì tiếc chót luôn. Anh Năm, có người mang tôm tới rồi. Ra mau đi. Chúng tôi ra ngay. Hà Trác Vũ lấy ít tiền lẻ từ hộp sắt đưa cho Tiểu Vân. Lát cô phụ trách tính tiền cho dân làng. Đây có 150 đồng, nếu thiếu, cô cứ lấy thêm trong hộp nhé. Thi Tình về nhà thay đồ rồi mới qua mua tôm. Cô liếc nhìn thùng của Trác Vũ. Có tôm, xò qua. Không nhịn được nuốt nước miếng. Nhà họ Hà đúng là giàu, ăn uống ngon thế này. Chả trách Tiểu Vân sống lại rồi không chịu đi. Cân của tôi trước đi. Cô ta xếp đầu tiên, Trác Vũ cân, trừ trọng lượng thùng. 1 cân 6 lạng.
Sao ít thế? Cân nhà anh có chuẩn không? Thấy không chuẩn thì qua chỗ thu mua mà cân. Thôi, tôi lười chạy qua chạy lại. Đưa tiền đi, bao nhiêu? 3 hào 5 một cân. 1 cân 6 lạng là 5 hào 6 xu. Tiểu Tình giỏi thật. Đương nhiên, Tiểu Tình là học sinh giỏi nhất trường. Tính toán thì phải giỏi rồi. Nhưng chị Tiểu Vân chắc còn giỏi hơn, đúng không? Dù sao chị ấy cũng từ thành phố về. Chắc chắn có học thức hơn. Đúng thế, vợ anh Nam không phải từ thành phố về à? Nghe nói rất có văn hóa. Sao phép tính nhỏ thế mà không tính ra? Tiểu Vân mặt không đổi sắc. Đưa 5 hào 6 xu đã đếm sẵn cho lý đấu. Một người thi đại học 3 lần vẫn trượt. Chắc cũng không giỏi tính toán đâu. Hôm nay để mọi người thấy ai mới thật sự có văn hóa. Dân làng lần lượt đến cân tôm. Mỗi lần Trác Vũ báo cân nặng Thi Tình. Chỉ 3-4 giây sau là báo được số tiền. Dân làng học ít. Thậm chí có người chưa học. Mọi người vừa khen Thi Tình, vừa nhận tiền từ Tiểu Vân. Không ai để ý Tiểu Vân sau khi Trác Vũ báo số. Lập tức bắt đầu đếm tiền. Cô tính toán giỏi thật. Chắc hay đứng nhất, đúng không? Không, tôi không giỏi lắm. Chị Tiểu Vân từ thành phố về. Tính toán chắc chắn giỏi hơn tôi. Thi Tình, cô khiêm tốn quá. Những người thi 3 lần không đỗ đại học. Làm sao so được với cô? Thi Tình, mấy đứa nhỏ nhà tôi học kém lắm. Lúc rảnh cô dạy chúng nó chút được không? Vương Xuân bỏ gần tìm xa, nhờ tôi dạy con trai nó. Tiểu Vân, cô em dâu chính gốc này. Không biết trong lòng nghĩ gì. Chị dâu Dĩnh Dĩnh nói quá rồi. Tôi chỉ đứng nhất tổng điểm. Chị Tiểu Vân chắc chắn giỏi hơn tôi. Để chị ấy dạy còn tốt hơn. Chị ấy không dạy được, chị ấy biết gì mà dạy. Tiểu Vân chỉ biết làm bộ làm tịch. Chị ấy dạy được gì? Lúc này, Trác Vũ và Hà Phụ cân tôm nhà bà cụ. Trừ trọng lượng thùng. Trác Vũ báo tổng cộng 32 cân 3 lạng, hơn 30 cân. Đây là số nặng nhất từ đầu đến giờ. Mọi người vô thức nhìn Thi Tình. Chờ cô tính ra số tiền. Tổng cộng 11 đồng 3 hào lẻ 5 ly. Làm tròn 5 ly thành 1 xu. Bà cụ, đây là 11 đồng 3 hào 1 xu. Đếm đi, không cần đếm. Cô tính tôi tin được. Bà cụ, đợi đã. Chị Tiểu Vân còn chưa tính xong mà. Sao cô đưa tiền nhanh thế? Chị ấy chưa tính xong thì liên quan gì đến tôi? Tôi đưa tiền không phải của chị ấy. Cũng không phải của cô. Cô quản làm gì? Thật là tốt bụng không được báo đáp. Uổng công Thi Tình giúp tính sổ nửa ngày. Người như Tiểu Vân kiêu ngạo, coi thường người khác. Sao lại may mắn thế, cưới được Hà Trác Vũ? Thi Tình, số này đúng không? Cô ấy có tính sai không? Thi Tình cũng tính ra rồi, nhưng tâm trạng hơi phức tạp. Tiểu Ngư không tính sai. Anh Trác Vũ vừa báo số, tôi đã bắt đầu tính. Nhưng sao chị ấy lại tính nhanh thế được?